parce que c'est toujours un plaisir pour moi de venir, et Monsieur Leroy qui m'avait bien sûr emmené dans cette aventure initialement. Donc c'est la troisième fois que je viens avec plaisir vous présenter un petit cours de digestif. Là ce sera sur le foie et les voies biliaires en oncologie. Il ne faut pas hésiter à me couper si vous avez des questions pendant le topo. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã có mặt ngày hôm nay, và đặc biệt xin cảm ơn giáo sư Lê Hoa đã tạo cơ hội để cho chúng tôi có được gặp mặt ngày hôm nay. Và đây là buổi lần thứ 3 tôi đến Hà Nội và lại được gặp các bạn để trình bày trong một cái topic về chẩn đoán nhanh bệnh lý đường tiêu hóa. Alors là, comme Madame Roy, j'ai mis quelques photos. C'est pas la cathédrale, c'est la place principale de Strasbourg. Et avec, au moment de Noël, où il y a le grand sapin. Et de l'autre côté, ah non, c'est ça. Le pointeur, c'est où? C'est ça? C'est ça? Ah voilà. Et là, c'est notre hôpital, le nouvel hôpital civil. Và trước khi trình bày thì tôi xin giới thiệu một chút về cái thành phố Strasbourg. Thì như các bạn đã thấy ở đây thì là cái thành phố này nổi tiếng nhất trên toàn châu Âu bởi vì cái hội chợ Noel. Hội chợ Noel ở đây là cái hội chợ hàng năm và hội chợ nổi tiếng nhất trên châu Âu, bởi vì cái thông của cái quảng trường chính này nó cao bằng cái tòa nhà 5 tầng xung quanh. Và cái nơi làm việc của chúng tôi là cái bệnh viện Civil. Bây giờ hiện tại nó gọi là New Fellow Hospital Civil. Đây là nơi ngày trước nó là bệnh viện Civil, bây giờ đập đi và được xây lại. Alors maintenant, on va rentrer dans le vif du sujet. L'objectif de ce topo, c'est de vous montrer quelle imagerie il faut faire, l'intérêt de chaque imagerie, vous parler un peu de technique bien sûr, et du compte-rendu que le radiologue doit vous donner. Mục tiêu của bài trình bày hôm nay chúng tôi gồm có 3 phần. Phần thứ nhất là chúng ta sẽ nói về các cái phương pháp chẩn đoán hình ảnh, tức là chúng ta sẽ dùng phương pháp nào và để làm gì. Cái thứ hai nữa là về kỹ thuật thực hiện chúng ta như thế nào. Và cái phần thứ ba quan trọng nhất tức là vai trò của các nhà điện quang ra làm sao trong cái việc thể hiện kết quả để cho những cái nhà ngoại khoa có thể hiểu được. On va parler surtout de deux pathologies, ça va être le carcinome hépatocellulaire et le cholangiocarcinome, c'est une erreur de vers sur les cancers de la vésicule biliaire. J'en parlerai un petit peu, mais pas beaucoup. Et le reste, je passerai très rapidement. Đối với cả bệnh lý u của gan và đường mật ấy, thì hôm nay tôi sẽ trình bày tập trung vào chủ yếu đối với gan sẽ là bệnh lý ung thư gan, ung thư biểu mô tế bào gan nguyên phát. Về đường mật thì tôi sẽ trình bày chủ yếu về bệnh lý ung thư biểu mô đường mật và một số các loại ung thư khác. Donc tout d'abord le carcinome hépatocellulaire. Phần đầu tiên là về ung thư biểu mô tế bào gan, và từ đây chúng tôi sẽ gọi là từ CHC và HCC. Je vais rapidement passer sur les généralités que vous devez connaître. Le terrain, bien sûr, c'est souvent des gens qui ont une hépatopathie chronique, évidemment la cirrhose. La gravité, bon, le terrain, ça je vais passer rapidement. Et évidemment, il faut discuter ces dossiers en RCP en fonction des multiples facteurs pour préciser la thérapeutique qui sera engagée. Nói qua một chút về thì là đây là cái bệnh lý hay gặp ở trên những các bệnh nhân mà có bệnh lý gan mãn tính, và đặc biệt là các bệnh nhân xơ gan. Và cái mức độ nặng của bệnh lý này nó phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, như là các cái bệnh lý kèm theo, hoặc là bệnh nhân có tan tĩnh mạch cửa. Và để cái chiến lược điều trị được đưa ra thì chúng ta sẽ phải tính đến tất cả những các yếu tố trên, đồng thời là chúng ta phải có hội chẩn của các cái đa chuyên khoa. Le suivi des patients à risque consiste en fait en une échographie et un dosage de l'alpha-photoprotéine chez tout patient porteur d'une cirrhose tous les 6 mois. Ceci pour un diagnostic rapide et une prise en charge efficace. Và cái chiến lược đối với cả theo dõi bệnh nhân xơ gan thì chúng ta sẽ thực hiện siêu âm cộng với cả xét nghiệm alpha FP trên tất cả các bệnh nhân xơ gan cứ 6 tháng một lần. Donc le patient à risque, évidemment, c'est le patient porteur d'une cirrhose. Và các bệnh nhân mà có yếu tố nguy cơ, tức là bệnh nhân mà đã được chẩn đoán là xơ gan. Je vous rappelle rapidement les critères de Barcelone. Donc ça a l'air un peu, ça n'a pas l'air engageant comme tableau, mais c'est assez facile finalement. Il faut séparer en 2 cas, donc les nodules inférieurs à 1 cm, inférieur ou égal à 1 cm et supérieur à 1 cm. Pour inférieur à 1 cm, c'est un contrôle. S'il augmente de taille, il rentre dans la deuxième catégorie. S'il est stable, on continue
le dépistage classique. Si en revanche il augmente ou qu'il est supérieur à 1 cm, il faudra faire un scanner ou une IRM 4 phases. Tu veux traduire déjà peut-être? Đối với cả về phân loại thì chúng tôi dựa theo cái bảng phân loại của Barcelona. Đây là bảng phân loại tương đối đơn giản và dễ nhớ. Thì chúng ta sẽ chia làm hai cái nốt, một cái nốt là nhỏ hơn 1 cm và nốt trên 1 cm. Đối với những nốt nhỏ hơn 1 cm thông thường thì chúng ta sẽ làm siêu âm định kỳ 3 tháng 1 và chúng ta sẽ theo dõi bệnh nhân trong vòng từ 1 năm rưỡi cho tới 2 năm. Và nếu mà nó không thay đổi thì chúng ta sẽ kiểm tra định kỳ. Đối với cả những cái nốt mà trên 1 cm thì chúng ta sẽ phải chụp cắt lớp hoặc cổng từ và đủ các cái thì, tức là gồm 4 thì, không tiêm thuốc thì động mạch sớm, động mạch muộn, tĩnh mạch rồi thì muộn vân vân, và chúng ta sẽ dựa vào động học để chúng ta phân định xem đây là cái tổn thương gì. Sur le scanner ou l'IRM, donc sur l'un des deux examens, si vous avez l'hypervascularisation artérielle et le washout, autant portal ou tardif, ceci suffit sur un foie de cirrhose à affirmer le diagnostic de CHC. Si en revanche on ne l'a pas sur un des deux examens, on va faire le deuxième. Si on l'a sur le deuxième examen, c'est la même chose. Si on ne l'a pas, donc là j'en suis là, si on ne l'a pas, on passe à la biopsie. Và đây là chúng ta nhắc lại là những cái nốt này là nốt trên nền xơ gan, và khi mà chúng ta chụp mà chúng ta thấy rằng là những cái nốt này nó có hai cái dấu hiệu. Một trong hai dấu hiệu, tức là thứ nhất là tăng dinh mạch thì động mạch, tức là ngấm thuốc thì động mạch, và thải thuốc sớm thì tĩnh mạch, hoặc thì muộn. Nếu có thì chúng ta sẽ đưa ra chẩn đoán luôn là đây là HCC. Còn trong trường hợp mà nó không có đủ tiêu chí trên thì chúng ta sẽ có thể chụp. Ví dụ trước là chúng ta chụp ban lớp thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang chụp cổng từ. Và nếu mà cổng từ khẳng định được thì chúng ta sẽ kết luận. Còn nếu mà cổng từ mà cũng không khẳng định được thì trong điều này chúng ta sẽ phải chỉ định sinh thiết. Alors là j'ai simplifié ce tableau en disant qu'il y a 3 cas. Le premier cas, soit le nodule est supérieur à ou égal à 1 cm avec un wash-in et un wash-out en scanner ou en IRM, c'est un CHC, mais toujours, pardon, hein, ça c'est très important, c'est que sur foie de cirrhose, hein, ça ne fonctionne que sur foie de cirrhose, le diagnostic non invasif. Donc le nodule avec wash-in et wash-out, c'est un CHC. Le deuxième cas, si c'est inférieur à 1 cm, on fait une surveillance à 3 mois. Et le troisième cas, c'est ni 1 ni 2, donc on fait une biopsie. Và mặc dù là cái bảng phân loại của Barcelona là tương đối dễ rồi, nhưng mà tôi đưa cho các bạn một cái hình minh họa còn dễ nhớ hơn nữa. Tuy nhiên là cái minh họa này chỉ áp dụng cho đối với bệnh nhân bị xơ gan. Thứ nhất là nó có 3 tình huống xảy ra. Thứ nhất là bệnh nhân mà có một cái nốt trên nền xơ gan, khi mà chụp chúng ta thấy hình ảnh ngấm thuốc vào thì động mạch, kèm theo thải thuốc thì tĩnh mạch hoặc thì muộn, đồng nghĩa với việc bệnh nhân này là ung thư gan. Trường hợp thứ hai là đối với những bệnh nhân mà có nốt trên nền bệnh nhân xơ gan và dưới 1 cm thì chúng ta sẽ theo dõi cứ 3 tháng một lần. Trường hợp thứ ba xảy ra là nếu mà bệnh nhân không rơi vào hai trường hợp trên thì chúng ta đi sinh thiết. S'il y a cette même cinétique typique sur un foie qui n'est pas étiqueté cirrhotique, il faut aller à la biopsie, ça il faut leur dire. C'est-à-dire s'il y a le wash-in et le wash-out que ça fait vraiment CHC, si la cirrhose n'est pas étiquetée, on ne peut pas dire CHC sur une simple imagerie, il faudra piquer. Tuy nhiên là trong trường hợp mà bệnh nhân mà cái tiền sử xơ gan lại không rõ ràng mà chúng ta lại có các yếu tố như là ngấm thuốc thì động mạch hoặc là thải thuốc chẳng hạn, thì trong trường hợp này chúng ta vẫn phải sinh thiết, bởi vì là cái tiền sử xơ gan là không rõ mà chúng ta không thể khai thác được. Alors pour les techniques, l'échographie elle sert qu'à la détection sur un foie de cirrhose. Elle n'apporte pas de signe typique, elle va montrer une lésion nodulaire. Et surtout, elle ne permet pas de faire un bilan préthérapeutique complet. Thứ nhất là về kỹ thuật, phần thứ hai chúng ta trình bày là về kỹ thuật. Thì kỹ thuật thì đối với cả siêu âm thì chúng ta sẽ sử dụng cái biện pháp này như là một biện pháp để phát hiện thôi, chứ nó không phải là cái mà để có thể đưa vào cái chương trình mà chúng ta cái chiến lược điều trị. Chúng ta chỉ có thể dùng siêu âm để phát hiện các cái nốt ở trong myogan. L'échographie de contraste, elle n'est plus dans les examens diagnostiques non invasifs, mais elle peut apporter des éléments en faveur, qui vont aller dans le sens du CHC. Elle montre souvent l'hypervascularisation du nodule, mais souvent le washout n'est pas présent. Và đối với cả cái thứ hai nữa là siêu âm cản âm. Siêu âm cản âm không bao giờ được sử dụng trong trường chẩn đoán, và nó chỉ sử dụng trong trường tức là chẩn đoán ban đầu ấy thì không bao giờ được dùng, và chúng ta sẽ sử dụng khi những trường chúng ta nghi ngờ các tổn thương, và đặc biệt là CHC thì chúng ta sẽ tìm thấy cái hình ảnh là ngấm thuốc mạnh thì sớm đã có hình thải thuốc. Tuy nhiên là đặc trưng của siêu âm cản âm là chúng ta sẽ sử dụng đối với những cái
bệnh nhân mà không có xơ gan. Donc là, vous connaissez tous, hein, c'est une surveillance sur foie de cirrhose, on trouve un nodule, il va falloir faire une imagerie en coupe. Đây là một cái trường hợp điển hình chúng ta thấy rằng là sau khi theo dõi là chúng ta nhìn thấy một cái nốt giảm âm mà nó tăng kích thước theo thời gian. Là, il y en avait deux. Le scanner, maintenant, c'est évidemment très important dans le bilan préthérapeutique notamment. Donc ça va servir à la détection, peut-être un peu moins que l'IRM pour le diagnostic, vous verrez pourquoi. La technique, il faut faire normalement 4 phases. Un sans injection, un temps artériel. Le temps artériel, il faut le faire à 35 secondes. Pas un temps artériel au Bluetooth track, je devrais dire à vos radiologues. Et un temps portable et un temps tardif. Il faudra, pardon, je vais juste finir. Et on pourra faire à partir de ces différents temps des reconstructions artérielles et veineuses. Et surtout, ça nous permettra de faire une acquisition sur le thorax en phase portable. On l'a fait en phase portable pour la détection éventuellement de lésions secondaires. Và trường hợp thứ hai là chúng ta sử dụng cắt lớp để chẩn đoán. Thì cắt lớp nó có vai trò rất tốt trong những trường hợp để phát hiện các cái tổn thương khối. Tuy nhiên là cái độ nhạy và độ đặc hiệu của cắt lớp thì dưới so với đỏ vùng từ. Về cái kỹ thuật để chụp cắt lớp thì chúng ta sẽ sử dụng 4 trình chụp. Thứ nhất là chụp không tiêm, trình động mạch. Đối với trình động mạch chúng ta phải nhớ là động mạch trong trường này là 35 giây. Và thì tĩnh mạch thì nó rơi vào khoảng 70 giây và chụp thì muộn. Và khi mà chụp thì tĩnh mạch thì chúng ta sẽ nên chụp luôn từ phổi, tức là TAP, chụp toàn bộ từ phổi xuống hết tiểu khung để đánh giá xem là có cái tổn thương nốt hoặc khối nào khác hay không. Pour l'IRM, ce sera un meilleur examen pour le diagnostic en raison de son meilleur contraste. La technique, bon, mais c'est les séquences habituelles, hein, le T1, le T2. Mais il faudra faire un T1 en phase et en opposition de phase pour voir s'il y a un contenu graisseux intracellulaire qui est classique dans les CHC. Une diffusion qui ne sert pas forcément au diagnostic mais qui peut donner des arguments. Et évidemment les séquences injectées qui là sont fondamentales pour le diagnostic non invasif. Tiếp theo là cổng từ có cái ưu thế về độ nhạy và độ đặc hiệu tuyệt đối trong trường và chẩn đoán và đưa ra cái phân loại đối với óc bù gì. Thì khi mà chụp cổng từ thì kỹ thuật chúng ta bắt buộc phải có trụ xung T1 là đối với trụ xung T1 thì đặc biệt nhấn mạnh cái trụ xung in phase hoặc out phase, bởi vì chúng ta biết rằng đối với những cái u gan CHC thông thường thì nó có tổ chứa mỡ ở bên trong và do đó chúng ta có thể phát hiện được là nó có chứa mỡ hay không. Và thứ hai nữa là cái chuỗi xung diffusion là cái chuỗi xung thực sự thật ra thì không phải là nhạy lắm nhưng mà nó là cái chuỗi xung mà nên có để chúng ta sẽ phân định được một số các trường hợp, bởi vì đôi khi CHC nó sẽ không có hạn chế khuếch tán trên diffusion. Và đặc biệt đối với ở T1 có thêm thuốc thì chúng ta sẽ phải chụp giống như là các lớp để chúng ta sẽ phải chụp đủ 4 thì. Donc les deux critères diagnostiques non invasifs sur foie de cirrhose d'un nodule suspect, c'est pas un ou l'autre, c'est les deux ensemble. Et donc il faut absolument qu'il y ait cette hypervascularisation qu'on appelle le wash-in et le lavage au temps portal ou tardif qu'on appelle le wash-out. Mais ce n'est valable que pour les foies de cirrhose. Và một cái slide để nhấn mạnh nữa là đối với cả những cái tổn thương xuất hiện trên nền ngang sơ, khi mà chụp cắt lớp của cổng từ, nếu chúng ta chỉ nhìn thấy một trong hai dấu hiệu sau đã đủ để chẩn đoán là CHC, gồm thứ nhất là ngấm thuốc thì động mạch thì sớm, và thứ hai nữa là thải thuốc sớm thì tĩnh mạch hoặc thì muộn. Chỉ cần một trong hai dấu hiệu này khi chụp cắt lớp của cổng từ trên nền ngang sơ chúng ta có thể khẳng định luôn đây là một cái tổn thương có tính chất của HCC. Alors comment on explique cette hypervascularisation artérielle? En fait, on considère que c'est un continuum. Donc, on commence par un nodule de régénération qui va devenir nodule dysplasique de bas grade, puis nodule dysplasique de haut grade, puis nodule avec petit CHC, puis avec un CHC qui grossit et qui va devenir complet. Et il y a cette néovascularisation artérielle qui explique pourquoi elle est hypervascularisée, alors que normalement, tous ces nodules sont vascularisés au temps portal. Và cái schema này sẽ giới thiệu là tại sao mà chúng ta có hình ảnh ngấm thuốc của cái thủy động mạch. Thì đầu tiên thông thường những cái khối u gan có tính chất HCC nó sẽ xuất phát từ những cái nốt tân tạo trong mô gan.
những cái nốt tân tạo này nó sẽ xuất hiện những cái tế bào ung thư ở bên trong, và khi mà tế bào ung thư ở bên trong nó xuất hiện thì đầu tiên nó sẽ phát triển ở vùng trung tâm của nó, kèm theo cái hiện tượng tăng sinh các mạch tân tạo xung quanh. Và khi mà những cái khối HCC mà trên 2 cm chúng ta sẽ nhìn thấy rất nhiều các mạch tân tạo nuôi trong khối u, và do đó chúng ta sẽ thấy hình ảnh là khối u nó tăng sinh mạch. Donc là, je vous montre un exemple qu'il ne faut pas faire parce qu'on n'avait pas fait un temps artériel, on avait fait un temps artériel trop précoce au bolus tracking. Donc vous voyez quand même, en serrant les fenêtres, on voit qu'il y avait un nodule qui prenait le contraste au temps artériel, qui se lavait au temps portal. Excusez-moi, je ne vois pas très bien, ça va être par là. Mais en fait, c'est pas très franc, la résolution de contraste est mauvaise et en plus la technique n'était pas très adaptée. En revanche, cette technique, elle nous a permis de faire un bilan exhaustif de tous les vaisseaux et de montrer qu'il y a une vascularisation modale, hépatique, et vous pouvez aussi reconstruire au temps portal tout le système porte. Đây là một cái hình minh họa của cái việc mà trình trục của chúng ta không chuẩn. Thì ở đây chúng ta có cái trình không thuốc này, thì động mạch và thì tĩnh mạch. Tuy nhiên ở cái thì động mạch trong việc này là chúng ta lại sử dụng bolus tracking, và do đó chúng ta thấy một cái hình ảnh ngấm thuốc, tức là trong việc này là cái động mạch nó rơi vào khoảng 25 giây, tức là quá sớm. Do đó chúng ta thấy cái hình ảnh ở đây có một hình ảnh ngấm thuốc nhưng mà nó không rõ ràng, và do đó ở trong việc này tuy nhiên có một hình ảnh nó thải thuốc ở đây. Tuy nhiên khi mà chụp động mạch ở thì sớm ấy, cái ưu điểm của chúng ta là chúng ta có thể dựng được toàn bộ hình ảnh các cái cây mạch máu. Điều này chúng ta có một cái chiến lược để khi mà chúng ta có chỉ định can thiệp và cái dựng hình của cái thì tĩnh mạch để xem là có hình ảnh máu huyết khối của tĩnh mạch hay không. Và do đó thì hiện nay ở chúng tôi thì sử dụng hai thì, đó là thì động mạch sớm là 25 giây và thì động mạch muộn là 35 giây. Là, c'était un deuxième cas avec un gros nodule, enfin une masse hépatique hétérogène, avec des prises de contraste qui sont des petites fistules intralésionnelles. Il n'y avait pas de lavage d'ailleurs, puisque c'est des petites fistules qui se créent dans la tumeur. Alors ça survenait évidemment sur un foie de cirrhose, hein, donc c'était une cirrhose avérée alcoolique. Et quand on a fait le bilan préthérapeutique complet, bien sûr, puisqu'on inclut le thorax, on se retrouve avec ça. Donc on voit qu'il y a une lésion tumorale dans le lobe supérieur droit, qui est très suspecte de tumeur primitive, et en effet la biopsie était positive. Donc il est très important de faire la totalité, de ne pas s'arrêter à l'abdomen et de faire un thorax. C'est souvent un terrain éthylotabagique, donc on peut trouver deux types de tumeurs. Tiếp theo là một cái trường hợp thứ hai là chúng ta thấy một cái khối giảm tỉ trọng trên một cái nền xơ gan, và khi mà chụp thịt động mạch chúng ta thấy rằng là có những cái hình ảnh ngấm thuốc ở thịt động mạch. Đây là những cái hình ảnh cái shunt thông động tĩnh mạch nằm ở trong khối, và trong trường hợp này thì chúng ta rất là dễ đưa ra chẩn đoán một cái HCC trên một cái nền xơ gan. Tuy nhiên khi mà chúng ta chụp cái phổi của bệnh nhân, tức là ở cái thìn tĩnh mạch chúng ta phổi, đây là tòi ra một cái nốt ở vùng phía trên của phổi phải, và bệnh nhân này sau đấy đã được sinh thiết. Thì khi mà sinh thiết thì lại là da này, là đây trong trường hợp này là bệnh nhân là ung thư phổi, di căn gan. Và do đó chúng ta đặc biệt phải nhấn mạnh những trường hợp mà bệnh nhân mà nghiện thuốc lá ấy, thì cái chuyện là chúng ta thấy một cái tổn thương nào đó ở gan thì bắt buộc phải chụp toàn bộ cái phổi là điều bắt buộc. Alors il faut pas oublier que les CHC typiques, bien sûr, c'est bien, mais quand on est souvent confronté aux CHC atypiques, donc on ne peut pas conclure seulement sur l'imagerie, c'est classique, les CHC hypovasculaires ou l'absence de washout. Il faut savoir que plus le CHC est bien différencié, moins le lavage est présent, et plus le CHC est petit, moins il est hypervascularisé. Et il ne faut pas oublier non plus que sur un foie de cirrhose, les autres tumeurs sont possibles, que ce soit malignes ou bénignes, et notamment les cholangiocarcinomes sont plus fréquents sur un foie de cirrhose. Les métastases peuvent apparaître, même si on les voit peut-être moins. Et les lésions bénignes, évidemment, elles apparaissent sur n'importe quel foie. Tuy nhiên thì chúng ta phải nhớ rằng là đối với cả một bệnh nhân là sơ gan ấy, thì các cái tổn thương u gan thì nó không bao giờ nó điển hình như chúng ta hay gặp, mà nhiều khi chúng ta lại gặp các cái tình huống là nó có thể không ngấm thuốc thì động mạch, hoặc nó lại không có dấu hiệu thải thuốc. Thì khi mà đối với những trường hợp mà HCC mà cái thể việt hóa thì thông thường thì nó lại không có cái dấu hiệu là dấu hiệu thải thuốc thì tĩnh mạch, hoặc là với những trường hợp mà HCC mà lại kích thước nhỏ ấy, thì thường thì chúng ta lại không thấy hình ảnh ngấm thuốc ở thì động mạch, và trong trường hợp này thì nó đưa ra rất nhiều những khó khăn. Và bên cạnh đó thì chúng ta phải hiểu rằng là
các khối u gan thì nó có rất nhiều, và đặc biệt là khối u đường mật, và khối u đường mật là một trong khối u hay gặp nhất. Và bên cạnh đó thì chúng ta có thể gặp những cái trường hợp là di căn gan, và không hiếm các trường hợp chúng ta có thể gặp một cái tổn thương lành tính xuất hiện trên một cái nền gan xơ, như là những cái ô máu hoặc là những cái HDF gặp trên nền của gan xơ. Alors ici c'est un exemple, là vous voyez qu'il y a une lésion où on est en front hypersignal T2 assez bien limitée, qu'elle est en hyposignal T1, parce que c'est une IRM, hein, excusez-moi, et elle est hypervasculaire. Alors qu'est-ce que c'est cette hypervascularisation? On voit qu'au temps plus tardif, donc finalement, elle prend contraste et elle s'homogénéise. Ce qui est important ici, c'est de voir que la prise de contraste, c'est la même couleur que l'aorte, à chaque fois, sur tous les temps d'injection. Et ça, c'est tout à fait typique. Il n'y a pas de doute diagnostique, bien sûr, c'est un jaune. Mais ça peut survenir sur un foie d'hépatopathie chronique. Đây là một cái hình ảnh, một cái u máu điển hình trên một cái nền gan lành. Chúng ta thấy là một tổn thương có bờ tròn tay nhấn rõ trên T1 và T2, T2 tăng tín hiệu và T1 giảm tín hiệu. Sau khi tiêm thuốc, chúng ta nhìn thấy ngấm thuốc ở ngoại vi đi vào trung tâm ở các thì, và điều chúng ta để ý là cái ngấm thuốc của nó, là cái tín hiệu ngấm thuốc của nó tương ứng với cái tín hiệu của cái động mạch chủ. Và cho nó thấy cả các cái thì nó tín hiệu ngấm thuốc là giống nhau. Và đây là một cái hình ảnh, một cái u máu điển hình. Tuy nhiên là trên một cái nền sơ gan chúng ta cũng có thể gặp những cái tổn thương u máu như thế này. Deuxième exemple, là on a une masse hépatique qu'on ne voit pas très bien sur la séquence T2. Une fois. Ici, donc en T1, on la voit un petit peu mieux, et on voit qu'après injection, mais c'est toujours une masse hypervasculaire, qu'elle ne se lave pas, elle est plutôt en isosignal par rapport au reste du foie, et elle vient vite en isosignal, et on a ces espèces de cicatrices ici. Et là, c'est pareil, c'est typique d'hyperplasie nodulaire et focale, qui peut aussi exister évidemment sur un foie de cirrhose. Đây là một cái trường hợp mà tăng sản thủy nốt khu trú trên một cái nền mà gan có vẻ dấu hiệu của sơ, thì chúng ta thấy một cái khối gần như là đồng tín hiệu trên T2, giảm nhẹ tín hiệu trên T1, và sau tiêm chúng ta thấy cái khối này nó ngấm thuốc rất là mạnh. Tuy nhiên là cái thì tĩnh mạch của nó lại không có hệ thải thuốc sớm thì tĩnh mạch. Tuy nhiên là cái thì muộn chúng ta nhìn thấy một cái hình ảnh giải ngấm thuốc ở cái thì muộn. Và trong trường hợp này đây là một cái điển hình của một cái tăng sản thủy nốt khu trú HNS mà có ngấm thuốc của giải xơ ở trung tâm thì muộn. Donc là, je vous ai mis quelques signes évocateurs de CHC et des signes évocateurs de bénignité. Je ne vais pas tous les détailler, bien sûr, je vous mettrai quelques exemples qui peuvent nous orienter dans le diagnostic quand le CHC n'est pas typique, par exemple, et qui peuvent apparaître en cas de CHC typique. Alors, il faut savoir qu'un nodule qui diminue de taille, ça c'est vraiment en faveur de la bénignité, qui est stable, c'est en faveur de la bénignité, qui se rehausse comme l'aorte, ben, ça va plutôt évoquer un angiome. Hein, tout ça, c'est des critères de bénignité. Ce qui va plutôt nous orienter vers le CHC, s'il y a d'autres signes, bien sûr, c'est la diffusion, parfois qui est positive, l'hypersignal T2 qui n'est pas prompt mais modéré, la présence d'une capsule, un nodule dans le nodule, un contenu graisseux intracellulaire, et des fistules intralésionnelles que je montrais, et bien sûr l'augmentation de diamètre. Trên đây là cái hình ảnh tổng hợp của các cái phân định đâu là một tổn thương u lành tính và một tổn thương u của có tính chất của HCC. Thì đối với các tổn thương lành tính thì thông thường chúng ta sẽ thấy nó sẽ nhỏ đi hoặc là nó không thay đổi kích thước sau khi chúng ta theo dõi nó trong vòng khoảng 2 năm. Đồng thời khi mà tiêm thuốc thì chúng ta thấy rằng cái tín hiệu ngấm thuốc của nó tương ứng với các cái động mạch, tức là ở các thỉ và có tín hiệu giống nhau. Trong khi đó đối với CHC thì chúng ta có thấy rằng là thường nó sẽ tăng nhẹ tín hiệu trên T2, có hạn chế khuếch tán trên diffusion, và đồng thời nó có một cái vỏ tương đối rõ. Và chúng ta có thể thấy là các cái tính chất khác của HCC như là bên trong nó có thể chứa mỡ, hoặc là chứa sắt, hoặc là nó có thể là chảy máu ở trong u, hay là có thể tăng kích thước theo thời gian. Alors là, c'est pour vous montrer un premier exemple avec ce nodule, je ne vois pas très bien, excusez-moi, ce nodule en hypersignal T2 modéré, donc qui est ici en hyposignal T1 sur cette IRM, qui prend le contraste, mais pas de façon franche, mais qui prend quand même le contraste auto-artériel. Et là, on retrouve, il n'y a pas de lavage, comme vous pouvez le constater. Donc, qu'est-ce qu'on fait dans ce cas-là? On est confronté à un cas pas typique, parce qu'on a un washing et pas de washout, donc on doit aller à la biopsie. Il s'agissait d'un CHC bien différencié.
Trong trường này chúng ta thấy một cái tổn thương mà trên nền nang xơ có tăng khí T1 giảm khí T2, thì động mạch thì do nó nhỏ nhưng mà nó vẫn có cái hình ảnh ống thuốc thì động mạch. Tuy nhiên thì tĩnh mạch thì nó lại không có hình ảnh thải thuốc sớm thì tĩnh mạch, và trong trường này nó không đủ các tiêu chí. Do đó thì trong trường này bệnh nhân đã được sinh thiết, và khi sinh thiết ra thì đây là một cái trường hợp tổn thương ung thư biểu mô tế bào gan và có biệt hóa. Ici, vous voyez un nodule en hypersignal diffusion, c'est une diffusion, c'était le même patient que tout à l'heure. Il faut savoir donc que même si la diffusion est positive, comme il n'y avait pas de cinétique, classique, enfin de cinétique typique, pardon, on doit aller à la biopsie. Il faut savoir que la diffusion, quand elle est présente, c'est suspect, mais elle peut ne pas être présente, et dans ces cas-là, ça ne veut rien dire. Để nói về cái giá trị của Chosung diffusion thì chúng ta có thể thấy rằng là thông thường thì các cái bệnh nhân mà có HCC thì nó sẽ có giới hạn khuếch tán trên diffusion. Tuy nhiên không phải là bệnh nhân nào HCC thì nó cũng có giới hạn khuếch tán, và đó là điều chúng ta cần phải nhận định. Tức là có những trường hợp mà ung thư gan mà thể biệt hóa ấy, thì là cái Chosung diffusion nó lại có thể không có hạn chế, và do đó chúng ta những trường hợp này chúng ta đừng có tin cậy vào Chosung diffusion, và trường hợp này chúng ta sẽ phải chỉ định sinh thiết cho bệnh nhân. Là vous avez un exemple avec un nodule, un nodule assez volumineux qui est plutôt hétérogène. Donc ici une séquence en phase et ici en opposition de phase. Donc vous voyez que la partie postérieure du nodule ici présente une chute de signal sur l'opposition de phase. Donc ça signe un contenu graisseux intracellulaire. Le contexte c'était celui d'une cirrhose biliaire primitive. Et ça veut juste dire qu'il y a một cái dấu hiệu khác để gợi ý rằng đây là một cái ung thư tế bào gan là dựa vào cái tính chất mỡ ở bên trong tổn thương. Đây là một cái khối rất là lớn trên một cái nền xơ gan, và khi mà ở Chosung in phase có hình ảnh ở phần phía sau của u nó hình ảnh hơi tăng tín hiệu một chút, và nó hình ảnh suy giảm tín hiệu ở Chosung out phase, có nghĩa rằng là trong trường hợp này là cái phần này là cái phần mỡ, và trên một cái bệnh nhân mà có tổn thương u chứa mỡ trên nền xơ gan, vậy thì bệnh nhân này là xơ gan mập, và do đó chúng ta có thể đưa ra được là đây là cái tổn thương có tính chất của HCC. Ce même patient, vous voyez que on a le T2 ici où l'hypersignal est très modéré. En revanche, la diffusion, vous voyez que la partie non graisseuse, elle est franchement en hypersignal diffusion. Sur la prise de contraste, ça prenait le contraste, mais finalement de façon assez petit pic, hein, il n'y a pas de washing évident. Il semble y avoir un washout. En revanche, ce qui existait également sur un autre plan de coupe, c'était cette petite thrombospore segmentaire, vraisemblablement tumorale. Trong trường hợp này vẫn cùng bệnh nhân đấy thì trên cái Chosung diffusion chúng ta thấy rằng là có cái hạn chế khuếch tán chỉ ở cái phần trước của u mà thôi, mà cái phần trên mỡ thì không có hạn chế khuếch tán, nó chỉ có tăng nhẹ trên T2, và bệnh nhân này sau khi tiêm thì cái thỉ động mạch nó có ngâm thuốc thì nó lại không điển hình, chúng ta chỉ nhìn thấy cái vỏ nó ngâm thuốc thôi. Và trên cái thì tĩnh mạch chúng ta thấy rằng có hình ảnh thải thuốc sớm thì tĩnh mạch rất là rõ, và ở trên cái lớp cắt khác của cái thì tĩnh mạch chúng ta thấy rằng là có một cái hình ảnh giảm tín hiệu, đây là hình ảnh của huyết khối của tĩnh mạch, và đó là đây là một cái hình ảnh điển hình của một cái HCC, và nó lại không dầu mạch. Je vais vous montrer d'autres cas. Donc un patient de 73 ans qui avait une hémochromatose avec une cirrhose. Donc on se retrouvait... Pardon, tu veux peut-être traduire, je sais pas. Chúng ta sẽ tiếp theo một cái ca khác là bệnh nhân 73 tuổi. Bệnh nhân này có một cái xơ gan và có cái lắng đọng sắt nhiều trong cái mô gan. Dans le segment 5, on avait un nodule ici en hypodense, pardon, de façon spontanée, qui prenait contraste avec un lavage. Hein, il n'y avait pas trop de doute. Donc, comme vous aviez les 3 temps, vous pouvez faire des reconstructions vasculaires. On voyait juste qu'il y avait, peu importe, une variante anatomique de type artère hépatique droite. Et donc ici, c'était un CHC typique. C'était en 2013. Donc on fait le bilan pré-op, un nodule unique. Ce patient a été traité. Tiếp theo là một trường hợp khác, trường hợp này thì khá là điển hình. Trên đây các lớp chúng ta thấy là giảm tỉ trọng tự nhiên, ngâm thuốc thì thuốc mạch thì động mạch, thải thuốc thì tĩnh mạch, và trên các cái hình ảnh dựng hình chúng ta thấy là các cái tĩnh mạch trưởng chúng huyết khối và có cái biến thể giải phẫu ở mạch gan. Trường hợp này trên các lớp chúng ta có thể điển hình để nói là đây là một cái hình ảnh HCC điển hình, và bệnh nhân này đã được lên kế hoạch phẫu thuật vào tháng 7 2013.
Et donc il a été traité par segmentectomie. Et en 2014, lors d'un contrôle échographique, on lui trouve un nodule hypoéchogène à côté de la loge de segmentectomie. Một năm sau thì chúng ta kiểm tra lại trên siêu âm thì lại thấy một cái nốt khác nằm ngay cạnh cái vị trí phẫu thuật, bởi vì bệnh nhân vừa rồi là chỉ có một nốt đơn độc này nằm ở phía sát đó gan, và bệnh nhân đấy gọi là chỉ có cắt tùy gan ở khu trú ở vị trí khối u mà thôi. Tuy nhiên là sau một năm xuất hiện một cái nốt khác ngay cạnh đấy. Ça c'est son scanner. On voit que on note une petite hypervascularisation, un petit lavage. Rien n'a été fait en juin 2014, je ne sais pas pourquoi. Mais il se trouve qu'en septembre 2014, le nodule, bien évidemment, il augmente. Vous voyez bien que la cicatrice là, de segmentectomie est ici, donc le nodule est postérieur. Và trong trường này sau đấy chúng ta thấy rằng là cái nốt đấy nó nằm ngay cạnh cái vị trí phẫu thuật của gan, và có ngấm thuốc thì động mạch, đồng thời thải thuốc, và rõ ràng trường này là một cái khu tái phát. Le deuxième cas, c'est toujours un patient éthylique, 77 ans,